Giao dịch toàn thời gian, tỉnh thức và tự do tài chính, sự thật đằng sau giấc mơ. Câu hỏi không dễ trả lời. Buổi sáng bạn thức dậy, không chuông báo thức, không sếp, không họp hành, không đồng nghiệp độc hại. Chỉ có bạn, chiếc laptop, một tách cà phê và thị trường đang nhảy múa theo từng nhịp nến. Tự do là điều đầu tiên người ta nghĩ đến khi nói về giao dịch toàn thời gian. Một cuộc sống không bị ràng buộc, không bị bóp nghẹt trong giờ hành chính, không phải giả vờ bận rộn để giữ hình ảnh chuyên nghiệp. Chỉ cần bạn đủ giỏi, đủ kỷ luật, đủ nhanh nhạy, thì thị trường sẽ trả công xứng đáng cho bạn. Nhưng rồi, cũng chính nơi ấy thị trường lạnh lùng, phi nhân tính và không thương tiếc lại trở thành tấm gương phản chiếu rõ nhất mọi góc tối trong nội tâm người giao dịch. Lòng tham, nỗi sợ, sự kiêu ngạo, nỗi bất an, tất cả lộ diện. Không có nơi nào thử thách tâm trí con người khắc nghiệt như trong một lệnh giao dịch đang chạy giữa cơn biến động. Và thế là câu hỏi tưởng như đơn giản, có nên giao dịch toàn thời gian, bỗng hóa thành một bài kiểm tra sâu sắc cho cả nhận thức lẫn trái tim. Câu trả lời không nằm ở chart, cũng không nằm ở lợi nhuận, nó nằm ở chính bạn. Hành trình bắt đầu, động lực và ảo tưởng. Mỗi người đến với giao dịch toàn thời gian mang theo một lý do khác nhau. Với người này, đó là sự chán ghét công việc văn phòng vô hồn, nơi mọi sáng thứ hai đều là cực hình. Với người khác, đó là khát khao làm chủ cuộc sống, được đi đây đi đó, sống ở bất cứ đâu miễn có Internet. Cũng có người bước vào thị trường vì một giấc mơ lớn hơn, trở nên giàu có, tự do tài chính, không còn phụ thuộc vào bất kỳ ai. Chúng ta đều bắt đầu với những lý tưởng rất đẹp. Giao dịch dường như là cánh cửa mở ra một thế giới không giới hạn, nơi bạn có thể kiếm tiền mọi lúc, mọi nơi, không cần sếp, không cần nhân viên, không cần văn phòng. Chỉ có bạn và thị trường. Bạn là người ra quyết định, bạn là người kiểm soát. Nhưng ẩn sau giấc mơ ấy là vô số ảo tưởng. Ảo tưởng đầu tiên, giao dịch dễ dàng. Chỉ cần vài khóa học, vài cuốn sách, một vài setup cơ bản là có thể sống bằng nghề trading. Không ít người từng nghĩ rằng chỉ mất vài tháng để làm chủ thị trường và sau đó là những năm tháng sống sung túc, tự do. Ảo tưởng thứ hai, thị trường sẽ trả công cho sự thông minh. Người ta nghĩ nếu mình đủ thông minh, đủ lý trí, đủ phân tích giỏi thì sẽ chiến thắng. Nhưng thị trường không phải nơi để đo IQ, mà là nơi thử thách EQ, khả năng làm chủ cảm xúc, sự kiên nhẫn và tính kỷ luật. Ảo tưởng thứ ba, giao dịch là con đường nhanh nhất đến tự do tài chính. Sự thật, nó có thể nhanh nhưng cũng là con đường nhanh nhất dẫn đến nợ nần, trầm cảm và mất phương hướng nếu bạn không đủ bản lĩnh. Tôi vẫn còn nhớ lần đầu tiên nghỉ việc để giao dịch full time, cảm giác như đang bước vào hành trình chinh phục thế giới. Tôi từng viết ra một kế hoạch giao dịch hoàn hảo, đặt mục tiêu lợi nhuận từng tuần, từng tháng, tự tin đến mức ngây thơ. Và rồi, chỉ sau vài tuần, mọi thứ bắt đầu sụp đổ. Thị trường không di chuyển như tôi nghĩ. Tài khoản âm dần. Tôi mất ngủ, mất phương hướng, hoài nghi chính mình. Hóa ra, sự tự do mà tôi theo đuổi lại là một mê cung chưa có bản đồ. Hầu hết những người từng nghiêm túc bước vào giao dịch toàn thời gian đều có một thời kỳ vỡ mộng. Nhưng chính sự vỡ mộng ấy lại là ngưỡng cửa đầu tiên để bước vào thực tại, nơi mà tự do không miễn phí và thị trường không trả lương cố định. Từ đây, một hành trình hoàn toàn khác bắt đầu. Cái giá phải trả, thời gian, tâm trí và bản ngã. Trading toàn thời gian không chỉ là một công việc, nó là một lối sống. Và lối sống đó sẽ đòi hỏi bạn nhiều hơn bạn tưởng. Không chỉ là kiến thức, kỹ năng, công cụ, mà là thời gian, tâm trí, sự tỉnh thức và cả sự tan rã của cái tôi. Bạn sẽ phải dành hàng giờ mỗi ngày để quan sát thị trường, ghi chú, rà soát nhật ký giao dịch, tối ưu chiến lược, kiểm tra lại tâm lý. Và rồi, bạn nhận ra giao dịch không tốn 8 tiếng một ngày như một công việc thông thường, nó chiếm trọn tâm trí bạn, kể cả lúc bạn rời màn hình. Bạn ăn cùng biểu đồ, bạn ngủ cùng biểu đồ. Bạn mơ những cú breakout và những cú sập mạnh lúc nửa đêm. Tồi tệ hơn, chính việc toàn thời gian lại khiến bạn rơi vào trạng thái căng thẳng liên tục. Không có lương cố định, không có ai hỗ trợ, không ai nhắc bạn ngừng giao dịch khi đang thua lỗ, không ai bảo bạn nên dừng lại để nghỉ. Tất cả đều do bạn quyết định, và sai một ly đi cả tài khoản. Tâm lý sợ mất cơ hội, FOMO, ám ảnh với thua lỗ, cảm giác tự trách khi không tuân thủ kỷ luật, tất cả đều cộng hưởng thành một áp lực nặng nề, khiến bạn đôi lúc không còn nhận ra chính mình. Bạn bắt đầu nghi ngờ, không chỉ nghi ngờ chiến lược mà nghi ngờ cả bản thân,
Mình có đủ tốt không? Mình có thể làm được không? Cái giá lớn nhất không phải là tiền. Cái giá lớn nhất là bản ngã của bạn bị thử thách mỗi ngày. Trading toàn thời gian là một hành trình liên tục đối mặt với thất bại, hoài nghi và cảm giác bất lực. Nhưng nếu bạn đủ kiên nhẫn để ở lại, bạn sẽ dần hiểu ra, thị trường không phải để chiến thắng. Thị trường là tấm gương, và bạn không thể đánh bại tấm gương. Bạn chỉ có thể thay đổi chính mình, sự tỉnh thức và tiến hóa cá nhân. Trading toàn thời gian không còn là công cụ để làm giàu, mà trở thành quá trình tu luyện nội tâm. Khi mọi lớp vỏ bọc bên ngoài đã bị bóc tách bởi sự khắc nghiệt của thị trường, bạn đối mặt với chính mình không còn nơi để trốn. Từng lệnh giao dịch là một phép thử cho lòng tham, từng đợt sóng giá là một lần đo độ bình thản, và từng lần thua lỗ là một bài học về sự chấp nhận. Trong một thế giới mà phần lớn mọi người đổ lỗi cho thị trường, cho tin tức, cho người khác, người giao dịch lâu năm học cách chịu trách nhiệm 100% cho mọi hành động của mình. Đó là một hành trình của sự tỉnh thức. Bạn bắt đầu quan sát cảm xúc trước khi quan sát biểu đồ. Bạn quan sát sự co thắt trong lồng ngực mỗi khi thua lỗ. Bạn học cách hít sâu và ngồi yên thay vì click chuột trong hoảng loạn. Bạn bắt đầu hiểu rằng kiểm soát thị trường là ảo tưởng, nhưng kiểm soát tâm trí mình là sự thật. Sự tiến hóa cá nhân bắt đầu từ đó. Bạn trở nên điềm tĩnh hơn, không chỉ trong giao dịch mà trong cả cuộc sống. Bạn bớt phán xét, bớt vội vàng, bớt hơn thua. Những điều từng khiến bạn nổi nóng, hoảng loạn, giờ chỉ còn là dao động nhỏ trong tâm. Trading toàn thời gian, nếu đi đến tận cùng, không đưa bạn đến sự giàu có trước tiên, mà đưa bạn đến sự đơn giản hóa. Ít lệnh hơn, ít màn hình hơn, ít kỳ vọng hơn, nhưng nhiều nhận thức hơn, nhiều chiều sâu hơn, nhiều sự biết ơn hơn. Và rồi, một ngày nào đó, bạn sẽ nhận ra mình không còn cần thị trường để cảm thấy mình có giá trị. Bạn có thể tắt màn hình mà không thấy mất mát. Bạn có thể thua lệnh mà không thấy mình thất bại. Vì điều bạn tìm thấy không nằm trong PFL mà nằm trong chính sự trưởng thành âm thầm qua từng ngày sống cùng thị trường. Góc nhìn thực tế và lời khuyên cho người muốn bắt đầu. Không phải ai cũng nên trở thành trader toàn thời gian, và không phải ai cũng phải đi đến tận cùng của con đường đó mới tìm thấy sự tự do. Có những người tìm thấy sự cân bằng khi giao dịch bán thời gian. Có người chọn đầu tư dài hạn. Có người chọn kết hợp trading với công việc khác. Và tất cả đều hợp lý, miễn là bạn hiểu mình đang làm gì và vì sao bạn làm điều đó. Nếu bạn thực sự nghiêm túc với con đường này, hãy chuẩn bị tâm lý rằng sẽ mất ít nhất 2-3 năm để bạn thật sự hiểu được thị trường và chính mình. Trong thời gian đó, đừng vội vàng nghỉ việc. Hãy giữ một nguồn thu ổn định để bạn có không gian thử, sai, học và điều chỉnh. Học cách sống tối giản, học cách trì hoãn ham muốn, học cách chấp nhận thua lỗ như một phần tự nhiên của trò chơi và học cách đi đường dài. Hãy xây dựng cho mình một hệ thống giao dịch có thể kiểm chứng, có nhật ký ghi chép rõ ràng, có nguyên tắc quản lý rủi ro chặt chẽ. Quan trọng hơn cả, hãy phát triển tư duy phản biện và lòng trung thực với chính mình. Trading không dành cho người sống ảo, tưởng hay chạy theo cảm xúc nhất thời. Có nên giao dịch toàn thời gian? Nếu bạn đang chờ một câu trả lời dứt khoát, nên hay không nên, thì có lẽ trading toàn thời gian không dành cho bạn. Vì chính thị trường cũng chưa bao giờ rõ ràng. Mỗi cây nến là một nghịch lý, vừa ngẫu nhiên, vừa có quy luật, vừa hỗn loạn, vừa tuần hoàn. Và hành trình của một trader cũng vậy, không có bảo chứng, chỉ có bước chân thật thà mỗi ngày. Giao dịch toàn thời gian không phải là con đường để ai cũng nên bước vào, nhưng là con đường để ai đủ duyên sẽ không thể tránh khỏi. Nó giống như một tiếng gọi từ bên trong mơ hồ, thôi thúc, thậm chí bất hợp lý. Và nếu bạn nghe thấy nó, nếu bạn đã từng ngồi trước màn hình lúc 3 giờ sáng chỉ để quan sát một vùng giá im lặng, nếu bạn đã từng thua đến mức muốn bỏ cuộc nhưng rồi vẫn quay lại, thì bạn đã hiểu. Đây không còn là chuyện nên hay không nên, mà là chuyện bạn đã chọn. Và bạn đang lớn lên từ đó. Bởi cuối cùng, trading không phải là về tiền, nó là một cách sống. Một cách để chạm vào sự tỉnh thức, một cách để học lại bài học muôn thuở của cuộc đời. Mọi thứ đều vô thường, và giá trị duy nhất bạn thật sự sở hữu chính là sự hiện diện trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Giao dịch toàn thời gian suy cho cùng không phải là công việc, nó là một tấm gương. Và nếu bạn đủ can đảm để nhìn vào đó mỗi ngày, đủ khiêm tốn để học hỏi, đủ kiên nhẫn để tiến hóa,
thì sớm muộn gì, tự do cũng sẽ tìm đến bạn, không phải từ số dư tài khoản, mà từ nội tâm đã lặng gió giữa những đợt sóng vô thường. Tìm một cộng đồng nhỏ nhưng chất lượng để đồng hành. Không cần đông, chỉ cần chân thật. Những người dám kể về thua lỗ, dám nhắc bạn dừng lại, dám hỏi những câu khó. Và cuối cùng, hãy nhớ, bạn không cần phải trở thành trader giỏi nhất. Bạn chỉ cần trở thành phiên bản vững vàng, tỉnh táo và kiên định nhất của chính mình trong hành trình này. Bởi vì, dù bạn có chọn giao dịch toàn thời gian hay không, thì cuộc sống vẫn luôn là một thị trường rộng lớn, nơi bạn cần đặt cược, quản lý rủi ro và học cách buông bỏ để trưởng thành.